There are three main ideas in UNIT2. Có 3 ý chính trong bài 2. Firstly, it talks about free market economy. Đầu tiên, nó nói về nền kinh tế thị trường tự do. An economic system in which the market, that is the relationship between producers and consumers, buyers and sellers, investors and workers, management and labor, is supposed to be regulated by the law of supply and demand. Một hệ thống kinh tế mà ở đó thị trường, cái mà là mối quan hệ giữa nhà sản xuất và người tiêu dùng, người mua và người bán, nhà đầu tư và công nhân, đội ngũ quản lý và lao động, buộc phải điều tiết bởi luật cung và cầu. Business firms are supposed to compete freely. Các công ty kinh doanh được cạnh tranh một cách tự do. Direct government intervention is theoretically ruled out, although the government will influence the economic situation through its fiscal and budgetary policies. Sự can thiệp trực tiếp của chính phủ về mặt lý thuyết được loại bỏ, mặc dù chính phủ vẫn tác động đến tình hình nền kinh tế thông qua các chính sách tài khóa và tiền tệ của mình. Secondly, it talks about planned economy. Thứ hai, nó nói về nền kinh tế kế hoạch. A system whereby the structure of the market is deliberately planned by the state, in which production and consumption quotas are beforehand, and where there is no real competition between industrial and commercial organizations. Một hệ thống nơi mà cơ cấu thị trường được lên kế hoạch một cách có chủ đích bởi nhà nước, trong đó các hạn mức sản xuất và tiêu thụ có từ trước, và là nơi mà không có sự cạnh tranh thực sự giữa các công ty công nghiệp và thương mại. In a planned economy, these allocation decisions are made mostly by the government. Trong một nền kinh tế kế hoạch, những quyết định phân bổ này được đưa ra chủ yếu bởi chính phủ. Finally, it talks about mixed economy. Cuối cùng, nó nói về nền kinh tế hỗn hợp. An economic system in which some goods and services are produced by the government and some by private companies. Một hệ thống kinh tế mà ở đó một số hàng hóa và dịch vụ được sản xuất bởi chính phủ và một số bởi các công ty tư nhân. It lies between a market economy and planned. Nó nằm ở giữa một nền kinh tế thị trường và kinh tế kế hoạch. There is free competition under the control of government. Có sự cạnh tranh tự do dưới sự kiểm soát của chính phủ. What is a market economy? Nền kinh tế thị trường là gì? An economic system in which the market, that is the relationship between producers and consumers, buyers and sellers, investors and workers, management and labor, is supposed to be regulated by the law of supply and demand. Một hệ thống kinh tế mà ở đó thị trường, cái mà là mối quan hệ giữa nhà sản xuất và người tiêu dùng, người mua và người bán, nhà đầu tư và công nhân, đội ngũ quản lý và lao động, buộc phải điều tiết bởi luật cung và cầu. What is the role of the law of supply and demand in the market economy? Vai trò của quy luật cung và cầu trong nền kinh tế thị trường là gì? It regulates the relationship between producers and consumers, buyers and sellers, investors and workers, management and labor. Nó điều tiết mối quan hệ giữa nhà sản xuất và người tiêu dùng, người mua và người bán, nhà đầu tư và công nhân, bộ máy quản lý và lao động. How the companies compete in the market economy. Các công ty cạnh tranh như thế nào trong nền kinh tế thị trường? Business firms are supposed to compete freely, and any attempt at hindering free competition, restrictive practices, is punishable by law. Các công ty kinh doanh được cạnh tranh một cách tự do và bất kỳ sự cố gắng nào trong việc cản trở sự cạnh tranh tự do, các hành động làm hạn chế có thể bị trừng trị bởi pháp luật. How does the government influence the economy in the market economy? Chính phủ sẽ tác động tới nền kinh tế như thế nào trong nền kinh tế thị trường? The government will influence the economic situation through its fiscal and budgetary policies. Chính phủ sẽ tác động tới tình hình kinh tế thông qua các chính sách tài khóa và tiền tệ của mình.
What do you think are the disadvantages of a market economy? Điều gì bạn nghĩ là những bất lợi của một nền kinh tế thị trường? Direct government intervention is theoretically ruled out. Sự can thiệp trực tiếp của chính phủ chỉ bị loại bỏ về mặt lý thuyết. What is a planned economy? Một nền kinh tế kế hoạch là gì? A system whereby the structure of the market is deliberately planned by the state, in which production and consumption quotas are beforehand, and where there is no real competition between industrial and commercial organizations. Một hệ thống nơi mà cơ cấu thị trường được lên kế hoạch một cách có chủ đích bởi nhà nước, trong đó các hạn mức sản xuất và tiêu thụ có từ trước, và là nơi mà không có sự cạnh tranh thực sự giữa các công ty công nghiệp và thương mại. Can companies compete freely in the planned economy? Các công ty có thể cạnh tranh một cách tự do trong nền kinh tế kế hoạch không? No, they can't. There is no competition between companies. Không, họ không thể, không có sự cạnh tranh giữa các công ty. What do you think are the disadvantages of a market economy? Điều gì bạn nghĩ là những bất lợi của một nền kinh tế thị trường? These allocation decisions are made mostly by the government. Các quyết định phân bổ này được đưa ra chủ yếu bởi chính phủ. What are the differences between a market economy and a planned economy? Điều gì là những sự khác biệt giữa một nền kinh tế thị trường và một nền kinh tế kế hoạch? In a market economy, business firms are supposed to compete freely. Direct government intervention is theoretically ruled out. Trong một nền kinh tế thị trường, các công ty kinh doanh được cạnh tranh một cách tự do, sự can thiệp trực tiếp của chính phủ được loại bỏ trên lý thuyết. In a planned economy, there is no competition between companies. These allocation decisions are made mostly by the government. Trong một nền kinh tế kế hoạch, không có sự cạnh tranh giữa các công ty, những quyết định phân bổ này được đưa ra chủ yếu bởi chính phủ. What is a mixed economy? Một nền kinh tế hỗn hợp là gì? An economic system in which some goods and services are produced by the government and some by private companies. Một hệ thống kinh tế mà ở đó một số hàng hóa và dịch vụ được sản xuất bởi chính phủ và một số bởi các công ty tư nhân. It lies between a market economy and planned. Nó ở giữa một nền kinh tế thị trường và một nền kinh tế kế hoạch.